lắp đi lắp đi. Chó đỏ. Chó đỏ. Chó đỏ. Chó đỏ. Đấy là kiểu gì? 50.000. Đây là chụp. Đêm sau ta Cũng nghe được quay một lần à? không còn ai ta 50.000 điểm. Nghỉ dễ. Yên là dễ. Wow. Méo đi, biết chơi. em đi Đi cho bạn luôn. Cả lắm chụp. Cả lắm chụp. thôi hai không chắc anh biết chào văn hóa cho ta giờ mình câu tên la một kiếm ăn đường trai tên ta lạnh lạnh hơn một phiến băng đủ ta vẫn chưa rõ tại sao thay đổi không ăn cùng nhau không biết tên hay một không nói gì nữa bạn nhìn không nên nhau vì khi mình đau đau lúc em rất vui những năm tháng trong ấy dù không phải giống bây giờ anh thật thấy con em bị thấy đau tay cầm đỡ con
ra Kênh thôi. Tính cả rồi. Tính cả rồi. Không ai bắn rùa ở đây. Tính để bắn sát đoạn máu. Tính cả rồi. Dạ. nó đỏ Ui, bảo tỉ nhất rồi. bắn cái kịp và thấy bọn ít máu là bắn cái tiền xuống nha Nhiều máu bắn được gì. chơi thử test Con giết nó không? Nó không phải đòi ạ. Ui, thật nhiên là tay em ơi đỉnh cao. Chạy. Yên, đỡ được. Đỡ được. đâu rồi nào ra Đứng này em cày. Ai cày hết, ai cày hết, ai cày hết. ra đây ăn nặng rồi từ đây là không được quạ nữa mà đã sợ lắm rồi đấy luôn đấy Nó thiếu non ơi. Bạn cái mồm rồi cả chê. rồi em ơi Tao tin đánh thằng ấy. rồi có mình mạng không có biết không
Chiêu ấy, đường vàng rất là thế mà. Là hàng. Cái nào nữa? Đưa cho tí máu này. Nó chết rồi. Say cái rong nhỉ? Mây thu rồi cành hồng đến nơi héo mòn. Cánh hoa tàn tình ấm và em bay theo gió ngàn. Giật mình bàng hoàng trái ngang phố. Đã yêu người đậm sâu giờ mất đi sẽ sâu. Sợi tình đầu hoa cùng nỗi đau phố màu. Cánh hoa tàn tình ấm và em bay theo gió ngàn. Người đành vội vàng chẳng từ
sóng gió cứ cuốn trôi mãi vẫn trai bên đợi chờ mãi dần phai tháng nào biết khi nào tìm đến nơi yên ắng buồn bèo đâu ai hiểu thấu em ơi đời dần trải bao nhiêu cánh hoa mang trên vai biết bao nhiêu mặt người chứ không chỉ dành trao theo cả đời người người làm lúc bơ vơ bên nhau chưa đời tình người đâu dám mơ theo mong hẹn bây giờ như mây trôi chẳng biết nơi nào dừng lại đến nơi nào đến đỗ cho anh hát người dẫu thương em lặng lắm nhưng anh vẫn còn hoài anh về tình ngày sau có em trai anh rồi không chờ dẫu ai buồn mang không chung rồi anh hoa cao tình anh chẳng hề nhạt phai tình vui tròn bao kiếp bên đời lênh đênh không bên đỗ đơn phương lâm hậu thiên hạ luôn theo đi muôn phương làm việc trong nhà cơ duyên đưa chúng tôi đến với một nơi xa lạ nơi có thương là hồng thật tôi mang kiếp phúc không vượt lại gần bên nhà
những đôi bóng beo vẫn mưa được trời bóng vàng. Em thương tôi trái ngang dấu cha mẹ còn tôi trai đằng này mùi tiếng đều ở đây. Nàng có hay biết rằng đây cha mẹ nàng biết chúng ta gặp bên nhau lâu rồi đâu có thứ em sợ đến đâu cho mang để ta định hình do chính ta không biết nhảy nhảy Rồi. để cánh xa đôi mình để cha mẹ nàng đang bên con chọn tướng công cho nàng đâu kia gác tôi nàng bước đi nhẹ nhàng nhưng trong lòng là sao theo hồng nước mắt thăng thầm có ai đến đâu đâu nàng bước đi nhẹ nhàng nhưng trong lòng là sao theo hồng nước mắt thăng thầm có ai đến đâu. Tháng tôi mang kiếp phu không ngược lại gần bên nàng những đôi đôi bóng beo thấm mưa đổ trôi chứ mình thấy nói nhìn cái mắt vậy. em thương tôi trái ngang dấu cha mẹ gọi tôi cha đằng cánh môi yêu thương đầy ta nàng có hay biết rằng này cha mẹ nàng biết chúng ta lâu rồi yêu sợ đến đâu cho mang biết ta để do chính ta không biết thân phận kiếp phu gian vang cánh hoa để cách xa đôi mình để cha mẹ nàng đắng biết con chọn tướng công cho nàng lưu duyên gác xuống nàng bước đi nhẹ nhàng nhưng trong lòng là gió mưa hồng nước mắt thăng hồng có ai bên lòng nàng bước đi nhẹ nhàng nhưng trong lòng đã sao héo hồng nước mắt thăng hồng có ai đâu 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 buồn này còn đâu đây năm tháng chưa ai rồi tình không ai bờ Nhảy là hai bàn. vài câu nói Nhảy là hai bàn. Biết đeo gì không? Đồ đi lòng ấy. Nhảy là chết. trong lòng này đâu buồn qua nhiều ta em về đi bên người ta này lo
Để toàn sâu hạnh phúc từng với những giờ hạnh cớ tại sao chỉ còn những niềm đau vừa nói ấy quay về còn đâu giấc mộng Ông bán cái rau này. quên ơn tình xưa giờ đây úa phai mà lòng áng mây trôi xót xa vẫn ngại kề ở lại Trời chân sẽ rồi. nhớ thương ai con từng xưa mình anh lẽ loi ngọc ngà phương xa nơi thành đô lấy em đi rồi phía cuối con đồng nhiều phân ngạnh ngùng mơ phai theo bàn chân em đi xa nơi này đêm nhớ thương ngày không tiếng cười nỗi buồn quay kính hay say đêm nhớ nàng rằng lòng thôi mãi quên đi mọi tình xưa ấy qua em đi cũng chẳng một lần quay về nữa mắt rơi hồi trong đêm bên anh đây phải không em dòng xưa chẳng có ai ngóng ai chờ giờ nàng ở phương xa có được hạnh phúc hay là nước mắt chẳng nhầm quên đi dẫu bao nhiêu chân trời cách xa nhau mãi đời thì anh vẫn mong em luôn được bình yên. Tôi còn đâu không em những ngày dài em chỉ bên ai khác chắc khó để quay lại vì bên cạnh đã có ai cho em mối tình khó phai nhắc bản thân đừng phải tập quên điều việc lý trí đã mệt nhòi cô còn đâu không em ơi những câu hát bên sông quay xin chân thương mấy chữ chưa chết chắc em đến sẽ không về đôi để say ngang tình thì quá chán sao các mối ta chẳng thực chất bước đây đi sống vội vàng và tình này thì còn gì nữa nếu lúc em ta bên nhau tình lời hẹn đôi để tớ quên đâu cả những lần tình ngày nào người trao giờ này ai có vì là người nói chẳng thể vỡ đi chung vì tình đậm sâu không trong quá mông lung bên sông buồn vì ngày người bước đi đến đau tận cùng phía cuối con ngạnh ngùng mơ phai theo bàn chân đi xa nơi này đêm nhớ thương ngày không tiếng cười nỗi buồn quay kính dịu thêm say thêm nhớ nàng lòng thôi mãi quên đi mọi ân tình xưa ấy vì nhau
bao anh lại thấy em chốn này. Nhưng lúc em buồn liệu còn nhớ anh hay là em đã quên đi bao nhiêu kỷ niệm rằng lòng thôi mãi lấy đi mỗi ân tình xưa anh là đâu em đi cũng chẳng một lần quay về nữa. Đời đời trong đêm hẹn anh phải không em sống xưa chẳng có tay ngóng ai chờ. Cho tôi thấy gì tôi rất yêu mình Ui, bắn chờ đâu rồi kìa. Nó kéo ngược lại. Mối tình này anh nhìn người tìm sao không đi lỡ lời lỡ phía bên trái ngang sóng gió bay quanh chúng mình sao đường về còn quá xa rồi. Anh đứng nơi này chờ em nơi tan thiên ta tâm mưa vẫn duyên sao mơ lòng phần nghèo đâu trái cũng dung nhan thơ duyên sao phá bằng sao tiếng lòng còn nhiều thơ than thương cho một tấm hư tình kỷ niệm này sao bước theo anh vẫn cứ đó bên Xong rồi. cơn sớm sao qua đau lòng em vội vàng bước sang ngăn anh màu áo lành đổ hoa nào. Bay bắn. này mà cái này không tiền đâu tôi hỏi đi cứu về rồi đến về Là bí thì làm đi. Vợ leo ở đây nhưng sao ta từ ngoài chẳng thấy thấy lòng tỏ dạ sao ta ngàn 700 lần mới thấy ước hẹn công khai ta chỉ chờ đợi người tiếp sau quay rồi tĩnh lặng ta chẳng còn để mình tìm lại thấy nhau đó là nhắn nhủ trên đường đời của mình để lại phía sau đời hẹn hề để căn phòng ta tiếc nhớ về nhau xung quanh anh toàn là hương quỷ dữ anh bước đi rồi phải thấy tiếc nhớ về làm chết thằng kia mà làm sao đứng đã về quay về đây chẳng nhớ đôi em ngắm xem buồn người ta chạy trái anh nhìn thấy sao vui lỡ lời thơ duyên trái ngang làng sóng gió bay quanh chúng mình sao đường về còn ở xa rồi. Anh đứng nơi này chờ em nơi than thiên ta năm mưa vẫn chút sao phá làn phần nghèo đau trái không chung thơ tình sao phá ra bằng sao tiếng lòng còn một mơ thương cho một tâm tư tình vì ngày đó trao anh vẫn cứ đó bên người anh gần bước em say sao qua đâu lòng em vội vàng bước sao đó đấy anh ơi đi đấy đi đấy
đẹp rồi. Nè. Sóng gió quay quanh chúng mình sao đường về còn mơ xa xôi, anh đứng nơi đây chờ em nguyện bao phần tình sao quá lỡ lần, phần nghèo đau trái cũng sung nhắc cơ cơn sao quá nghe bờ sao tiếng lòng còn nhiều xa xăm không cho một tâm tư tình kỷ niệm ngày đó trao anh vẫn cứ cơn say sao quá nông nàn em vội vàng bước sang ngang cây màu áo mới thành đỗ lúa là sao giờ đây đến lại chẳng tình ta trái ngược không ngờ ngày nào anh và em ước hẹn anh vui bên tình nhiều tiếng đầu ngoài đường. em ngày xưa như đó hoa thân đêm nhìn đêm nay thơ bên cuối xuân trăng màn mây gió thế nào bên cạnh anh sau nắng mưa dài dầu cầm bàn tay hư không xa xôi rồi thời gian trôi qua nhanh thôi nàng giờ đây không đã lớn hơn rồi tình yêu kia như con nước trôi biết ngày mai sẽ đi đến đâu và điều trong muôn cũng đã đến nàng cùng anh cho tôi tấm thiên hồng phú quý của em với người lặng lẽ đem tình yêu ấy đã hết vào lòng tình người anh yêu bước theo dòng là một cơn mưa đông tay có bao giấc mộng màng và để đó thế lo cho anh làm cuộc sống ngóng khi bao đêm rồi người ta bên nhau giống như ngày xưa nhìn áng mây
giờ ta vẫn sẽ tới trở lại. Người đã mãi cất bước tha rồi, chỉ còn câu yêu thương nữa không xa vời. Người vừa quên bao dấu yêu thương, bỏ mặc anh dưới cơn mưa, để anh với ngắm nơi cuối trời. Cho tôi xin một lần được về với những cái khi tôi còn khỏe khỏe tinh lá có đôi bàn tay kêu ba nhẹ nhàng ta tỏ thẹn rằng kẹo khó là bằng cạnh ống xin cảm thấy tôi còn cố gắng quá cơn mưa nhưng vẫn ấm áp cuộc đời chẳng hề với ánh nắng vừa cơm gà nọ ra ngày xưa một canh dịu dàng người hứa như những lần ở dưới trời mưa như đấy thì đặng hay đón người trước cuộc tình đã đâu có nồng ngờ những ước vọng đã từng như mơ giờ hiện rằng người đã thay đổi người đi và còn đâu nữa mà chờ anh biết phận mình đầy trông gai chỉ mong cuộc đời này có em ngày tương lai nhưng mà anh sai giờ em bên ai bao lâu nay cứ nghĩ chuyện tình mình sẽ không phai nhưng mà tình yêu ấy có đến vào lòng người anh yêu bước theo dòng đang một cơn mưa không ấy mưa bao giờ mong mà để đâu thế lo cho anh làm cuộc sống ngóng khi bao đêm rồi người ta bên nhau giống như ngày xưa nhìn em bây giờ ta vẫn sẽ đang phải trở lại người đã mãi cất bước tha rồi chỉ còn câu yêu thương nữa không xa vời người vừa quên bao dấu yêu thương bỏ mà anh đứng dưới cơn mưa để anh với ngắm nơi cuối trời nhưng chưa tin được rằng giờ này như mất nhau đời đâu nào ai biết trước ta bên nhau nên thề rằng mình chẳng đổi thay phần ta đó chỉ là ta bờ gần đến em tình yêu ấy cứ đến vào lòng nhìn người anh yêu bước theo dòng là một cơn mưa thông ấy thế cứ bao giờ mong mơ và để đâu thế lo cho anh là cuộc sống không chỉ bao đêm rồi người ta bên nhau giống như ngày xưa nhìn em bây giờ xa cũng sẽ chẳng thể trở lại người đã phải cất bước thở rồi chỉ còn câu yêu thương nữa không xa vời người mà quên mau dấu yêu thương bỏ mặc anh đứng dưới cơn mưa là anh với ngắm nơi cuối trời sao anh còn chưa biết em cứ mãi vẫn vô cùng anh sao yêu đến thế thân rồi sao tim em hết rồi đừng chúng ta hạnh phúc cùng nhau đến cuối đời đưa tay anh quay áo vai ngọt ngào đến mấy cũng tóc mây lại còn mỗi khi đang bàn tay yêu thương cho anh chỉ giữ lại đây người xem như em chẳng hay nỗi buồn em giống gió đã bay thương cười khi biết em là người giúp hai người có ai gì thương nhau ngoài những lời nói tình quá sức buồn em không muốn về chơi quen kịp đánh đấy ngọt ngào đến mất tóc mây sạch vào cuối khi đang bàn tay
rồi đừng cho anh chỉ xa lại đây anh đây em như em chẳng hay đôi buồn em khóc xa bằng mơ người biết em là người đó anh ơi còn lại chỉ giúp nhau mỗi những người con tình ta suốt thôi em không muốn về. Nhau hỏi sao lương duyên không với thân mình mà đứng đọa ngày em quay bước đi lệ cay đậm hướng vội đến rồi đi năm tháng vắng lòng giờ cùng đau
cơn mê phút giây anh cho rằng người còn ở nơi anh nhẹ nhàng rung rinh tình ca hôn lên mái tóc thơ nào giật mình khi sau giật mắt anh bị chỉ là kim bao còn em giờ phương nào hương bụi tình nhân phải không hơi thế gian kiếm tương hùng rơi ngay mà không mong sương gió bên đời lắm tháng dài giàu ngày đó ai hứa ai thề mãi vỗ tay nắm vai kề giờ xa rồi còn là gì mọi nỗi đau ngày đêm hạnh phúc đã trao đời sống cánh phương nào phận mình phải tan thành anh ngỡ ngàng đừng để rồi ngày trôi qua tình anh đang chân phôi pha anh đã thương rồi cả đời không quên. Khi mặt trời lên giờ lặn xuống tâm hồn như đã chết đây nếu nỗi buồn mình không tồn tại thì chai rượu chẳng hết đây không có em bên cuộc sống anh như cây đã xa lìa lá em bảo mật hết cả bầu trời mà không cho anh chìa khóa giờ kỷ niệm
Người đến lòng em đi quay gót giờ lại cay sương trên khóe mi. Đò đã xa bên không hẹn ngày trở về. Nơi bên sông chờ bao mùa thay lá giữa ánh trăng mờ giọt lệ rơi rớt. Có mấy ai thương cho người vì thân như bên đợi đò. Giọt mưa rớt nhòa trên thân áo phai màu, trên tấm thân gầy gò sương gió để cùng người xa có nhớ tôi không đầy mơ ước về. Nè, nó còn đi thành cho em nữa. Nhanh chẳng ai ngần duyên kiếp không thành chỉ vì cô ước cao dáng mới thành đồ. Nhờ gió tươi nắng bên anh đừng như em ước đắm cơn mưa. Em chẳng còn như em lúc xưa vẫn đứng đợi chờ. Đừng khóc nếu lúc vội vã tình đã xa sông cuốn đi xa. Duyên lỡ làng em cũng đớn đau sao thấu nỗi lòng. Mà chẳng phải đã hết thương nhau chỉ vì anh đã quá thương đau. Chẳng trách người anh chỉ trách anh do kiếp cơ hàn. Còn chung nơi chốn xa hoa người sẽ có những nước mơ xa. Mong kiếp này cô mãi ấm êm sẽ chẳng buồn phiền. Giọt mưa rơi nhòa trên thân áo phai màu, trên tấm thân gầy gò sương gió liệu người xa có nhớ tôi không đầy mơ ước về. Người nhanh chẳng ai ngờ duyên kiếp không thành chỉ vì cô ước cao dáng nơi thành đồ. Nhờ gió tươi nắng bên anh đừng như em ước đắm cơn mưa. Em chẳng còn như em lúc xưa vẫn đứng đợi chờ. Đừng khóc nếu lúc vội vã tình đã xa sông cuốn đi xa. Duyên lỡ làng em cũng đớn đau sao thấu nỗi lòng. Mà chẳng phải đã hết thương nhau chỉ vì anh đã quá thương đau. Chẳng trách người anh chỉ trách anh do kiếp cơ hàn. Còn chút nơi chốn xa hoa người sẽ có những nước mơ xa. Mong kiếp này cô mãi ấm êm sẽ chẳng buồn phiền. Nhờ gió tươi nắng bên anh như em ước đắm cơn mưa. Em chẳng còn như em lúc. For the agency. You vowed to your clients that whenever you put an ad in the paper, it was in the actual girls that you might be getting, right? Absolutely, and also I was delivering the ultimate girlfriend experience, GFE. You're familiar with that? No. Yeah, I told you about that. You can have, Right. like in Vegas, you can get she's like your girlfriend for the weekend. Yeah, because Artie goes to hookers all the time, and he said that In Vegas. Yes, only in Vegas. Like that means something. Yeah. In Vegas. Of course it does. I mean, I'm not out of control. But you say Spitzer. What did you pay for the weekend to have a girlfriend? Like this girl hung out with him the whole weekend, And acted like a girlfriend. It and was she like- was his girlfriend. Yeah, we came to dinner and she spoke when spoken to, like broads used to be. That cost me $3,000. $3,000. Yeah. That's pretty cheap, right? For a whole weekend? $3,000 for how many hours? Well, she was with me the whole weekend. She slept in my room, and Friday and Saturday, and I left Sunday. Was she a quality girl or? Yeah. Well, I mean, she wasn't a 10, but she was like Was she 7? yeah, A hard 7. like a sexy, something sexy about her. I was attracted to her, Okay. But I know what you're saying. She wasn't a 10, no.
Yeah, you're saying a 10 for the weekend. What How was, much does that cost? so you were selling the ultimate girlfriend experience, as you call it. I should tell you what that is. Yeah, go ahead. It's kissing, hugging, love, affection. Like the girl is totally acting like she's head over heels with you and you're her boyfriend. Oh, And did that's you really- get that, Artie? Oh, yeah. You know, it's a much nicer experience than with the girl who says, "Don't kiss me," or gives a guy a stiff arm, or Right. whatnot. It's like Yeah, much kind of the nicer. opposite of that. Did the women ever sit you down and say, look, just between us, because, and by the way, we're talking to Jason Itzler, and he has a matchmaking website, which I'll talk to him about. Another kind of... It's called DNAdiamonds.com. I'll get to DNAdiamonds.com. Like in a minute. Millionaire Matchmaker, not the old stuff. But Jason, did the girls ever sit down and say, you know, I just did Ultimate Girlfriend. I was with a guy I couldn't stand. You know, I had to kiss him and his breath stunk and he was just fucking gross. How does a girl, how do they get through that? I mean, do you ever coach them and say, listen, this is how you do it? Think of the money. I told them, I said, if you show up and the guy's really fat or smells or he's weird, come up with a lame excuse and I'll back you up and get the hell out of there. Don't take his money. Okay. And if you're in the middle of it and something happens, like you're just grossed out once again or whatever you just said, Right. give him the damn money back and get the hell out of there. Right. No girl ever denied a client the whole time, and no girl ever walked out. When it's like $2,000 an hour, 2 hour minimum, and if you keep the guy each hour, it's ticking at $2,000. Right. I don't know. The girls really, I guess get the money into it. really gets them hyped up. None of them ever came to you crying and saying, oh my God. I can't do this. I can't do this. I can't fuck these guys anymore. Thank God, no. And thank God no one's parents ever came to me and said, my daughter works for you. How do Right. you feel about yourself? I never had to face that. Now, You know. did you ever have to deal with mafiosa types, like where they came, like you started to get very, very successful with this? Did anybody in the mob ever come to you and say, listen, pal, you're pimping, you know, this is it used to be our thing? Yeah, I got, one day I got a scary phone call from a guy from the Cavalcanti crime family out of New Jersey. Whatever that is. That's, we never heard of that's that. who The Sopranos are based on. Yeah, by the exactly, way. yeah. Based on the Sopranos. That's And, my neighborhood. Other Italians that I was just friends with growing up and stuff, talked to them, and everyone left me alone. Maybe I got lucky. I don't know. I see. So you were sort of blessed in that sense that no one really hassled you. Yeah, I mean, Yeah. I grew up in like Fort Lee, Englewood Cliffs, New Jersey, and So you just knew some kinda- people. Yeah, I think it neutralized. And I see. And you would say to the girls as they would go out there, your mantra, so to speak, you'd say, girls, here's your mantra. You're seeing this guy for the ultimate girlfriend experience. Pretend you're a girl, you haven't seen your boyfriend in 15 months and you're in love with him. And just repeat that to yourself over and over and over again. Is that right? You and I should have done New York Confidential together. We would have done great. It's sort of yeah. like an I'd be- acting assignment. I'd be some pimp. So was that the mantra? Is that how you worked it? I think it was a little smoother. It was, this is my boyfriend of 2 years, and I haven't seen him in 3 months. This is Okay. my boyfriend of 2 years, and I haven't seen him in 3 months. The focus was, though, this guy's paying silly, crazy money for you. Give him the best sexual experience of his life. Are you married now? I'm not. Have you ever been? I've been married 1.5 times. I've been engaged like 9 times. 1.5 times you've been married. Like an annulment. Oh, I see. And why did somebody annul you? Cats like you. Jail tough? Jail's really tough because it's incredibly boring, and you know, some people would rather be dead than bored. And the food is atrocious. It's certainly an intentional punishment that they do to people. The food, Right. it's so bad. Did you spend time in a county jail or did you go to a prison? You were in Rikers, right? Yeah, Rikers, which is really bad and disgusting. I don't know if you guys know or not, but jail is so much worse than prison. Prison is much nicer and So more. that's the upgrade, going to prison. Yeah, but you're in prison for years though. So Were you in prison with like other sort of like blue collar type, what do they call, white collar type crime, or were you with hardcore prisoners? I was the only Jewish attorney on Rikers Island. Yeah. I was one of like 8 Jewish people and one of like 37 white guys. Did you ever get it's all raped? Crips and Bloods and Latin Kings. And no one beat you up the whole time there? They loved the reason I was in there, thank God. You know, I like they see. used to grab me all the time and be like, you know what we'd do to you if you weren't the king of all pimps? You know how we'd take your stuff and beat you up? Oh, and, really? So nobody raped you, nobody beat you up, nobody fleeced you for money, nobody shook you down? No, nothing at all. I was lucky. It is a little rough there. Oh, I bet it is. I am sure I couldn't survive a day in there. That's pretty amazing. So when you were being the king of all pimps, you fell in love with one of the escorts, right? You fell in love with the top earner, Natalie.
Natalia, yeah. Natalia. Okay, you fell in love with her. How'd you let that happen? It wasn't like a typical romance. It was kind of like we were great friends, and a lot of the clients back then used to want the owner of the escort agency's girlfriend. Right. So it wasn't even like the most real relationship. Right. She was working all the time. Once you I get hardly saw her. busted, did these girls all go away? Did any of them stay in touch? Did you hear from Natalia? Yeah, I mean, Natalia's very sweet and kept Yeah, in touch. she did. A lot of the girls sent me letters at the beginning, and then, as the years tick away. Did any of them go to jail, or was it just you? Just me. The captain went down with the ship. Captain went down with the ship. You didn't give up any of the girls. Now, were these girls, like, some of them had regular jobs that they went to when they weren't escorting? Like, Yeah, or of were they course. moms? Were they're, like, women really leading double lives? A typical girl would be like a Columbia graduate student, and she chooses, New York Confidential to make her extra money. Uh-huh. So when Spitzer takes you down, does he show up in court to take you down, or does he show up at any of the meetings where you have a plea? He's not court, but plea bargaining type sessions, or he has someone else do that? No, other people were doing it. Right. So you never heard directly from him. No. But he was the guy who He was in charge. He was in charge of getting rid of prostitution, and you were chosen. Were you the only guy brought down in that whole investigation, or were there other people as well? I think they took down about 7 people within 3 months, 7 big agencies within 3 Right. months of me going down. I think I was the only one that really played with it and had fun and Oh, that's a And lot went of to fun. jail. Yeah. No, I mean, but I played with the fact that I went to jail and got a little well known. I see. So what was the game plan? I mean, when you heard the news, where were you when you heard the news? I don't know what that noise is. No, what Do you? is that? I don't either. When you heard the news that the governor had been basically popped for prostitution, what went through your mind? I mean, what was your reaction, and where were you? I was a little bit shocked, but at the same time, no one knows better than me that the most powerful, wealthiest people in the world in America, they're horny people, and they like getting their hands on an exceptionally hot young girl and having fun, and no one knows about it. It's Were you surprised that the governor, I read in the paper today that he perhaps wanted unsafe sex? He wanted blowjobs without a condom. Did a lot of the Johns want blowjobs without a condom? definitely, absolutely. Yeah. So that's not a... But you didn't unusual. provide that. No, nor would the girls really usually give that. Right. If someone knew it's the governor, I would think some girls might make an exception. For the governor, you do that. I mean, come on. I mean, Oh, it's the governor? Well, he's got a lot of pressure. Or if someone could tip quite a bit of money. Right. You can actually pay people to doff that condom. Yeah, I mean, I would say that every single guy paying this kind of money tries to do it without a condom, the regular sex. They say the governor could be in real big trouble because the transaction occurred. It was a girl in New York being transported to Washington, D.C. For sex. Is that a big problem? I mean, you don't do that in the prostitution business? I think like if they want to really build a big case against him, just soliciting a prostitute's not so big. But once Right. they start laying on money laundering, I'm wondering if that's the traveling between headphones. states. I'm sorry, there's a weird noise. Does everyone hear that? Hey, they told me that a lot of times that's when a cell phone rings. Jesse, do you have a cell phone in your pocket by any chance that's ringing? I have the volume up, but I have an iPhone. Let's see. Turn down your That's iPhone. probably Maybe it. that's it. That's, That took care of it, I think. oh yeah, I don't know. The hell knows. Turn that thing off. I'm definitely going to turn it We're on. the only radio show that can't have a phone near our equipment. Yeah, don't bring any new technology in here. Yeah, maybe you want to tell the guests ahead of time. Let's see. Is that off now? Yeah, Turn it off. There you go. We don't know that that's it, Howard. We're just taking a guess. Yeah, we're taking a People guess. have been in with phones before, but maybe his is a weird frequency. I don't know. What's the frequency, Kenneth? All right. So you, I forget where I was. Now, he said something that's interesting. I find, like, with these broads in Vegas, everything's a negotiation. Like, you get the idea